coi. À, sửa xe à? Ở sửa xe. Có biết sửa không? Có, buổi sáng điện. À. Thế để cháu xuống xem. Vâng. Xe của bà. Ở xe của bà. Bà chỉ cần nhìn cháu là không cần phải nhìn vào. Cái xe này chắc lâu không Lâu. đi rồi. Lâu Ở rồi, trong cả. cái xe này lâu rồi. Rồi. Các cháu ấy sửa xe cho bà với. Vâng. Thế bà cần đi đâu hả bà? Bà đi đâu? Đi, Nếu mà bà đi đâu thì bà cứ đi. bà đi cây này hỏng hết rồi. Vâng. Cái xe này hỏng. Bà biết còn bà ta đi cũng không đi được. Vâng. Đấy. Lâu rồi. Các cháu ạ. Cái này. Để cho bà với nha. Vâng ạ. Vâng. Cái này nhưng mà không biết sửa ở đây có sửa được sao. Có chìa khóa ở trong cốp xe đấy. À vâng. Nếu thế thì cháu sửa, nếu mà nó lên kiểu ở đây không có đủ đồ ấy, sau là cháu sẽ đánh lên quán của cháu để sửa, sau rồi cháu sẽ mang về đây. Lấy sửa cho bà. Vâng. Thế bà bé đến bà cứ đi. Ôi, cái này cháu đỉnh lâu lắm. Cần lá. Cần lá. Xem có lên không? Nó có lên rồi đâu. Tự nhiên nó cứ rơi. Sao ra mùi mịn là gì? À chị ơi, cái này không có bình rồi. Hả? Không có bình. Có bình á? Còn nào nó không lên á? À, này thì làm sao mà lên được. Dây còn thứ. Nhưng mà cái này phải. Cái này nó có bình lên được. Cái này như đứt một dây. Nào phải đi nhà lấy Chắc cái là bình. nó trượt ở đây. Hai em dọn lao cái này đi nhá. Chị về chị lấy bình. Một cái lá này lấy hết đi. Chị lấy bình để về thử xem. Toàn là lá đây. Cái này dầu vẫn còn nhiều ấy. Giờ vẫn còn. Chắc họ bỏ không đi.
Trang hỏng rất là họ cũng không đi đến này. Cái nhà này cha con bà đi làm xa. Không đi đến. Đã cái bình nó lên. Thử xem này. Thử xem nào. Đã lên. Adieu. Tạch một phát đó. Không biết kia sao nó rơi xa xa nhỉ. Lúc nào em tháo cái này xem chưa? Xem rồi. Phát điện. Trong hồng hồng. Túi thế nhỉ? Tức là nếu điện thoại soi xem nào. Cái cá này nhìn thà tối quá nhỉ. Giờ này em đi nhắc đồ về đây đi. Toàn là lá tươi tóc tiện. Có con chuột cong. Cái lốp nó non rồi. Cho nó Có bác? chắc để lâu. Thế thôi. Đây không có cái gì nữa chứ. Hai em về nhà lấy máy về lấy cái nến kia về mình bơm lên. Em mang xe máy đi chợ để chị tháo cái này. Mang xe máy chị. Mang đi.
rồi đấy lên rồi đấy ô nhưng mà mấy cái này là bụi thế nhỉ đi lấy máy để chị mang đi xong kiểu hết rồi đây nó đồ lái để về quán xong mới có đồ để rửa em đi xe máy nhá đi lái cái này rồi lấy đồ ra
Ai vặt hết ghế mới quét được. Chắc không phải gì vậy. Nó nên quét không? Nên quét nhiều, quét nè, để cho vậy. Đây cái đấy, cái nào vào đây? Bây giờ đấy. Đây là cái trụ ra quét. Trong cái gì? Cái này thì tôi có không được. Này con chuột bao giờ? có tôi cháu vẫn một cái dây bốn cái đường cái dây cái từ thuở ban đầu nào
ba thả ra mai sơn lại mai mới con đi nấu cơm ăn á không đói con mình kia mình làm tiếp này khung không á